Ngày xưa, tại một ngôi làng nhỏ, có hai chị em cùng cha khác mẹ, tên là Tấm và Cám. Vì bệnh nặng, các thầy lang đã tận tình cứu chữa, nhưng không qua khỏi, nên mẹ Tấm mất sớm. Cha Tấm không chịu được cảnh gà trống nuôi con, nên lấy thêm vợ mới và có thêm em Cám. Có gia đình mới, nhưng cha Tấm vẫn hết mực yêu thương cô. Vì Tấm siêng năng và hiếu thảo. Nhưng rồi cũng như mẹ Tấm, ông bị bệnh rất nặng. Đừng bỏ con. Vì sức khỏe ngày càng yếu dần, không lâu sau đó thì người cha qua đời. Vì thế, Tấm phải sống chung với dì ghẻ là mẹ của Cám. Bà mẹ ghẻ là người cay nghiệt, chỉ thương Cám và lúc nào cũng hắt hủi Tấm. Hàng ngày bắt Tấm phải làm hết mọi công việc trong nhà, từ sáng đến tối. Còn Cám thì được cưng chiều, suốt ngày chưng diền, được lêu lồng vui chơi. Hôm nay má mi thèm canh chua, cá kho tộ. Hai đứa ra đồng đi bắt cá về lên món nghe chưa? Đứa nào bắt được nhiều cá hơn thì mới được ăn cơm và sẽ được thưởng. Tấm ngoan ngoãn, nghe theo lời dặn của dì ghẻ, xách giỏ đi một mạch ra đồng, lội ngay xuống ruộng. Chăm chỉ siêng năng bắt cá, hết con này đến con khác, không chừa con nào. Chẳng mấy chốc mà giỏ đã đầy ắp cá. Vì không còn chỗ đựng nên Tấm mới chịu nghỉ tay. Còn Cám thì mải hái hoa, bắt bướm quên mất đi lời dặn của mẹ. Trời đã xế chiều mà Cám vẫn chưa bắt được con nào. Cám quay sang nhìn thấy giỏ của chị Tấm có nhiều cá và giả vờ nói: "Chị Tấm ơi chị Tấm, đầu chị lắm tấm nhiều bùn lắm nè." Chị hụp xuống ao cho sâu để mau hết bùn, kẻo về mẹ mắng. Tấm thật thà, tin lời em mình mà không hề biết mình sắp nhận phải một cú lừa. Lội xuống ao gội đầu như lời Cám nói. Trên bờ, Cám nhanh chóng trút hết giỏ cá của Tấm vào giỏ mình một cách rất tự nhiên. Rồi ôm giỏ cá đầy, chạy về nhà trước để báo công trạng và nhận phần thưởng cho mình. Sau một hồi ngụp lặn dưới ao, uống nước đến no cả bụng, Tấm bước lên bờ thì thật bất ngờ. Giỏ cá đầy lúc nãy giờ đây đã bị ảo thuật ra Cám, làm cho trống rỗng, không còn một con. Vì lo sợ không có cá, về nhà sẽ bị mẹ mắng, Tấm ngồi khóc nức nở. Rồi bỗng nghe một tiếng bụp sau lưng, đột nhiên ông Bụt hiện lên làm giật hết cả mình. Này cô bé, tại sao con khóc? Bị mất bạc hay người yêu ruồng bỏ? Tấm nức nở kể hết từ đầu đến cuối sự tình cho ông Bụt nghe. Thôi đừng khóc nữa, con hãy tìm xem trong giỏ có còn gì không. Tấm ngoan ngoãn nghe theo lời, Bụt ngó nghiêng trong giỏ. Và nhận ra chỉ còn duy nhất một con cá bống siêu dễ thương. Con hãy đem con cá này về thả xuống giếng nuôi, để bầu bạn cho vui. Mỗi ngày cho bống ăn, nhớ gọi bống bống bang bang. Nói xong thì Bụt biến mất như chưa hề có cuộc chia ly, chưa kịp say goodbye. Tấm nghe lời Bụt, lặng lẽ mang theo bống trở về căn nhà đầy sóng gió và đau thương. Rồi đem bống thả xuống giếng nuôi như lời Bụt dặn. Và thế là hàng ngày, cứ đến giờ này, tại chính nơi này, Tấm lại mang cơm ra cho bống. Bống bống bang bang, lên ăn cơm vàng cơm bạc nhà ta, chớ ăn cơm hẩm cháo hoa nhà người.
Nghe tiếng gọi thân thương trìu mến của Tấm như tiếng người yêu cũ, Bống bơi lên gần mặt nước. Tấm cho Bống ăn mỗi ngày và cứ thế là tình bạn càng trở nên thắm thiết. 2 bát cơm thì Tấm chỉ ăn 1. Còn 1 bát để dành cho cá Bống. Chẳng bao lâu sau, cá Bống lớn nhanh như thổi, có thể làm được 3 đến 4 nồi lẩu. Vì Tấm ăn tận 2 bát cơm, ký lô thì không thấy tăng, nên dì ghẻ sinh nghi. Bà nói với Cám: Con đi rình xem nó làm gì, ăn nhiều thế mà không thấy béo lên là sao? Thế là camera chạy bằng cơm bắt đầu hoạt động. Cám rình xem Tấm ở mọi ngóc ngách. Và chính đôi mắt ngó nghiêng ấy, tại vị trí giếng nước đó, Cám đã thấy Tấm cho Bống ăn. Sau đó Cám say sưa kể lại cho mẹ nghe, không sót từ nào. Trong đầu người mẹ ghẻ nảy sinh độc kế và một số món chế biến từ cá. Này Tấm, hôm nay con đi chăn trâu, hãy chăn đồng xa, chớ có chăn gần nhà, làng bắt mất trâu nhà ta. Tấm vâng lời mẹ dặn, dẫn trâu đi thật xa. Mà không biết ở nhà, Bống chuẩn bị được lên món. Ở nhà, mẹ con Cám ra giếng, giả giọng Tấm, đọc vài câu giáp để dụ Bống. Bống bống bang bang, bống bống bang bang. Lên ăn cơm vàng cơm bạc nhà ta, lên ăn cơm vàng cơm bạc nhà ta, lên ăn cơm vàng cơm bạc nhà ta. Mặc dù nghe tiếng gọi hơi lạ, nhưng vì đói, Bống cũng trồi lên mặt nước như mọi khi. Thời cơ chín muồi đã đến, vừa thấy cá xuất hiện thì nhanh tay vồ ngay lập tức. Một hành động nhanh gọn và dứt khoát, Bống đã nằm trong tay mẹ dì ghẻ. Thế là từ chỗ bơi trong làn nước giếng mát, giờ đây Bống đã nằm gọn trong nồi cháo nóng. Hai mẹ con thưởng thức món cháo cá với rau đắng mọc sau hè một cách ngon lành. Chiều muộn, sau một ngày đi chăn trâu vất vả, Tấm dắt trâu về nhà. Cũng như mọi khi, Tấm rón rén mang cơm ra giếng cho người bạn bé nhỏ Bống ăn. Bống bống bang bang, lên ăn cơm vàng cơm bạc nhà ta. Bống bống bang bang. gọi mãi, khàn cả giọng cũng chẳng thấy hình dáng Bống trồi lên như mọi hôm. Và chỉ thấy một cục máu đỏ nổi trên mặt nước trong vắt. Dường như đã hiểu được số kiếp của Bống thật ngắn ngủi. Tấm bàng hoàng. Và cũng như những cuộc chia ly lần trước, Tấm ngồi khóc nức nở. Một lần nữa, Bụt hiện lên nhẹ nhàng và trìu mến. Cùng với câu nói bất hủ: làm sao con khóc? Tấm nghẹn ngào kể hết sự tình cho Bụt. Bụt ơi, xin Bụt hãy giúp con. Tấm đã bị dì ghẻ và cám hại hết mọi thứ rồi ạ. Để Mỹ nói cho mà nghe. Vậy là Bống của con đã bị người ta ăn thịt rồi. Thôi con hãy nín đi, về nhà lượm xương cá, chôn dưới 4 chân giường. Vừa nói dứt câu, Bụt biến mất, để lại Tấm cô đơn trên một chiếc sofa. Nghe lời Bụt, Tấm vào nhà lục tung mọi ngóc ngách để tìm bộ hài cốt của Bống. Nhưng tìm mãi không thấy. Tấm thầm nghĩ bụng, chắc mẹ con Cám đã nhai luôn cả xương. Nhưng bỗng nhiên, tại thời khắc tưởng chừng như tuyệt vọng, ở đâu đó một con gà khỏa thân chạy ra. Cục tác, cho ta nắm thóc, ta bới xương cho. Nhìn cứ tưởng gà cúng nhà ai vừa thoát mâm, nhưng nghe vô cùng hợp lý. Tấm liền lấy thóc cho gà ăn với niềm tin và hy vọng. Giữ đúng lời hứa, sau khi đánh chén no nê, gà bắt đầu bới đống tàn tro. Thật kỳ lạ,
xương cá bỗng hiện ra trước sự ngỡ ngàng của Tấm. Tấm kìm nén nỗi đau mất mát, cẩn thận nhặt lấy xương. Sau đó, bỏ vào 4 cái hũ, rồi chôn lần lượt dưới 4 chân giường. Ít lâu sau, một sự kiện lớn diễn ra đã làm thay đổi cuộc đời Tấm mãi mãi, tự hào tiếp bước tương lai. Tin tức nhà vua đánh thắng quân giặc, mở hội viết tiếp câu chuyện hòa bình, được các kênh truyền miệng thời bấy giờ loan báo rộng rãi. Hòa chung không khí đất nước trọn niềm vui, nhà nhà, người người, không phân biệt già trẻ, lớn bé, giàu hay nghèo, cùng nô nức đi xem hội. Mẹ con Cám háo hức chuẩn bị váy áo, làm tóc, trang điểm từ sớm. Dì ghẻ không muốn Tấm đi cùng, nên nghĩ ra một kế sách táo bạo và không kém phần nham hiểm. Bà trộn thóc với gạo, bảo Tấm khi nào nhặt xong mới được đi. Tấm ngồi nhặt, nhưng lòng đầy uất ức. Không hiểu vì sao dì ghẻ lại ghét bỏ mình đến như vậy. Không thể nhặt kịp. Tủi thân và tuyệt vọng, Tấm khóc thêm lần nữa. Bụt lại hiện lên như ngọn lửa cao nguyên sưởi ấm một tâm hồn cô đơn, hiu quạnh. Cùng với câu nói bất hữu: Làm sao con khóc? Tấm kể rõ sự tình, vì sao phải ngồi trước đống thóc gạo được trộn lẫn vào nhau. Bụt hiểu, vỗ về an ủi: Thôi con đừng khóc nữa, ta sẽ giúp con. Ôi trời ơi! Một đàn chim sẽ bay đến. Chim bắt đầu nhặt. Chỉ một loáng đã xong. Đây là sự thật sao? Cảm ơn người, cảm ơn rất nhiều. Nhưng đã lâu lắm rồi, Tấm không được dì ghẻ mua cho quần áo đẹp. Vì vậy, không thể đi xem hội. Tấm lại ôm mặt khóc. Bụt lại hiện lên. Làm sao con khóc? Quần áo con rách rưới, sao có thể đi xem hội được? Con đừng lo, con hãy đào 4 hũ xương cốt lên, sẽ thấy điều diệu kỳ. Vừa nói dứt lời, Bụt lại tan biến trong ánh sáng mặt trời dịu êm. Tấm hí ha, hí hửng đào hũ lên. Thật bất ngờ, hũ thứ nhất mở ra. Một bộ váy dạ hội hiệu Gucci đẹp rực rỡ. Hũ thứ hai mở ra. Một đôi giày thêu Chanel rất đẹp. Hũ thứ ba mở ra. Một con ngựa nhỏ xíu biến thành ngựa thật. Hũ cuối cùng, một yên cương vững chắc được chế tác thủ công tinh xảo. Tấm thay váy áo, mang giày đẹp của các thương hiệu nổi tiếng, trang điểm nhẹ, soi gương với niềm vui thánh hiến. Vó ngựa trên đồi cỏ non, Tấm nhanh chóng tiến về kinh đô với niềm tin chiến thắng. Đi qua dòng suối cạn, Tấm đánh rơi một chiếc giày, nhưng không kịp nhặt vì lo sợ bị lỡ tiết mục trước ngày hội bắn. Tấm cẩn thận giữ chiếc giày còn lại. Tiến vào lễ hội, biển người đông đúc. Đoàn vua đi ngang qua dòng suối cạn thì có điều lạ xảy ra. Voi đột nhiên dừng lại, không chịu đi, hai chân trước nâng lên khỏi mặt đất. Lính xem xét và tìm thấy một chiếc giày hiệu Chanel, màu trắng tuyệt đẹp. Giày của ai mà đẹp thế này? Người đi chắc cũng rất đẹp. Lập tức truyền lệnh ta. Tất cả phụ nữ trên đất nước Việt Nam, bao gồm cả người nước ngoài đang sinh sống và làm việc, hãy vào cung thử giày. Ai đi vừa sẽ trở thành hoàng mẫu. Mẹ con Cám cũng háo hức thử, biết đâu vừa chân thì như được trúng số, sẽ đổi đời ngay lập tức. Phụ hoàng trên trời cao phù hộ.
Không phải người này. Không phải người này. Cám cố nhồi nhét đôi chân voi của mình vào nhưng không vừa. Dì ghẻ cũng không vừa. Tấm trưng diện một bộ sưu tập đồ hiệu, bước vào hoàng cung trước sự ngỡ ngàng của dì ghẻ. Chuông Khánh còn chẳng ăn ai, nữa là mảnh chỉnh mảnh chai. Nhưng mà ai tài trợ mà nó mặc toàn thương hiệu nổi tiếng không vậy? Tấm không quan tâm đến lời mỉa mai của dì ghẻ, tự tin vươn tới ước mơ, thử giày trong sự ngỡ ngàng của mọi người. Một điều rất hiển nhiên, giày của Tấm thì chắc chắn là vừa như in rồi. Tấm đưa chiếc còn lại, như khẳng định thêm bằng chứng thép, cho mọi người biết đây chính là giày của mình. Quân lính xác nhận đúng là một đôi, cùng size, cùng thương hiệu, phiên bản giới hạn, không phải hàng fake. Quân lính reo hò, tìm được người rồi, tìm được rồi. Tạ ơn Phụ Hoàng phù hộ. Đây chính là người con gái Việt Nam con đang tìm bao năm nay. Không chờ đợi sự kiên nhẫn thêm từng giây phút nào nữa, nhà vua lập tức sai đoàn vệ quốc quân rước nàng về cung. Và không phải như một giấc mơ, là sự thật hiển nhiên. Tấm trở thành hoàng hậu. Mẹ con Cám bực tức, tính ăn thua đủ nhưng đành chịu. Giờ đây Tấm được các cẩm y vệ triều đình bảo vệ rất nghiêm ngặt. Tin nhắn tuyệt mật từ quê nhà được gửi hỏa tốc đến Tấm, thông báo ngày giỗ cha sắp đến. Bệ hạ cho Tấm 3 ngày phép, về quê làm vài mâm cỗ, thắp nén hương cho cha. Được, trẫm đồng ý. Tấm trở về, đứng trước sân nhà, nghẹn ngào nhớ lại kỷ niệm đẹp cùng cha mẹ và những tháng năm khổ cực sống cùng dì ghẻ. Mẹ con Cám giả vờ vui, chào đón tên hoàng hậu, nhưng cũng đã chuẩn bị một âm mưu thâm độc. Con trèo cau hái quả cúng cha. Lúc còn sống, cha con thích nhai trầu lắm. Thay bộ đồ tấm áo chiến sĩ mẹ vá năm xưa đã sờn rách, Tấm vui vẻ trèo lên cây. Thời cơ đã đến, dì ghẻ hiện nguyên hình lâm tặc, cầm rìu, múa vài đòn thế sơn cước. Rồi nhanh chóng đốn cây. Dì ơi, dì làm gì thế? Dì đặt mấy con kiến, kẻo nó bò lên, cắn đau con. Làm thêm vài nhát múa nữa, Tấm ngã xuống ao, chết chìm, rồi hóa thành chim vàng anh. Thưa bệ hạ, chị Tấm hiếu thảo, hái cau cúng cha, chẳng may bị té xuống ao, chết rồi, Cám tự nguyện, xin thế chỗ cho chị. Trời ơi, tại sao lại như vậy? Tại sao lại như vậy? Không lâu sau đó, chim vàng anh bay vào cung. Vì rất thương Tấm, nên nhà vua đành lòng cho Cám ở lại trong cung. Một lần Cám giặt áo. Giặt áo chồng tao thì giặt cho sạch, chớ phơi bờ rào rách áo chồng tao. Tiếng chim thánh thót này, có phải tiếng của Tấm không? Ai đang gọi ta đó? Vàng anh, có phải vợ anh bay vào tay áo? Chim nghe tiếng nhà vua liền bay đến và quấn quýt không rời. Lần này ta phải làm món chim roti thôi, nếu không nhà vua sẽ không nhớ đến con nữa. Làm chim roti để vua nhớ con. Như một cung thủ chuyên nghiệp, chỉ cần một mũi tên, Cám đã có ngay món ăn ưa thích. Sau đó, phi tang vật chứng tình yêu của nhà vua vào trong đất. Không lâu sau đó, tại chính nơi này, mọc lên cây thị, sum xuê lá, nhưng chỉ có duy nhất một quả. Thị ơi thị dụng bị bà để bà ngửi, chứ bà không ăn. Bà lão mang thị về nhà,
cẩn thận đặt lên một cái đĩa. Và thế là, mỗi ngày, điều kỳ lạ trong căn nhà cứ thế diễn ra. Ôi, cái gì thế này? Ai quét dọn nhà cửa và nấu cơm cho ta vậy? Thấy lạ, một hôm, bà giả vờ đi chợ, rồi bất ngờ quay lại, bà nhìn thấy một cô gái xinh đẹp ở trong nhà. Con là ai mà tốt với ta vậy? Tấm kể hết đầu đuôi câu chuyện đau thương của mình cho bà lão nghe. Bà ơi, thật đau lòng quá. Hiểu được nỗi khổ của Tấm, bà nhờ người thân đến mật báo cho nhà vua, và thế là Tấm và nhà vua được đoàn tụ. Kể từ đó, nhà vua và Tấm sống hạnh phúc đến trọn đời. Còn mẹ con Cám bị đuổi ra khỏi cung. Hãy đăng ký kênh Hoạt hình vui 365 để đón xem những video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!